Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sanity Shop. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về việc bảo mật các thiết bị router của Cisco khi triển khai. Bảo mật luôn là các vấn đề quan trọng mà mọi doanh nghiệp cần phải quan tâm khi thiết kế hệ thống mạng, từ switch, router, firewall hay là Wi-Fi. Có rất nhiều các tài liệu của hãng khuyến nghị cho chúng ta các cái tính năng nên tắt hoặc bật trên hệ thống để tăng tính bảo mật cho từng thiết bị. Tuy nhiên thì khi cấu hình chúng ta thường bỏ qua các vấn đề này. Do nó có khá nhiều và mất rất là nhiều thời gian để mà tìm hiểu, chúng ta cần rất nhiều lệnh và các tham số khác nhau tùy từng dịch vụ. Do vậy, trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng một tính năng cực kỳ đơn giản, cấu hình nhanh trên các thiết bị router của Cisco để tăng tính bảo mật cho thiết bị, đó chính là Auto Secure. Tính năng Auto Secure bảo vệ các thiết bị router của Cisco chỉ bằng một lệnh duy nhất thôi. Khi được enable trên router, nó sẽ vô hiệu hóa các dịch vụ IP phổ biến nhưng ít được sử dụng, có thể bị khai thác cho các cuộc tấn công mạng và kích hoạt các dịch vụ IP, và tính năng có thể hỗ trợ bảo vệ mạng khi bị tấn công. Đồng thời thì nó cũng đơn giản hóa và triển khai nhanh một số cấu hình cơ bản ban đầu như là SSH, tạo các tài khoản đăng nhập ban đầu. Để bật Auto Secure lên thì rất là đơn giản thôi. Các bạn có thể triển khai khi cấu hình mới hoặc trên router đang hoạt động rồi cũng được. Tuy nhiên, trước khi bật tính năng này lên thì các bạn cần nắm được các thay đổi của router khi lệnh được thực thi để xem những cái thay đổi này có ảnh hưởng gì đến dịch vụ của các bạn hay là không. Tính năng Auto Secure khi được bật lên thì nó sẽ tự động kích hoạt bảo vệ toàn diện router, bao gồm bảo vệ Management Plane, Forwarding Plane và cả một số tính năng Security hoặc Logging. Nếu các bạn không sử dụng Auto Secure thì cũng có thể gõ từng câu lệnh theo từng dịch vụ cũng được. Có khá nhiều sự thay đổi với các tính năng trên router, như trên màn hình các bạn có thể thấy, và Auto Secure cũng có thể khác nhau giữa các phiên bản OS, nên mình sẽ chỉ nói về một số tính năng cơ bản thôi. Đầu tiên là Auto Secure sẽ vô hiệu hóa một số dịch vụ ở mode Global. Tính năng Finger sẽ thu thập các thông tin về hệ thống trước khi bị tấn công. Path là trình biên dịch và giải mã gói giữa thiết bị path và các máy chủ. Cả hai tính năng này được bật lên có thể khiến thiết bị của các bạn dễ bị tấn công dựa vào các thông tin của hai tính năng này. Small Server có thể gây ra các cuộc tấn công TCP và UDP. Hậu quả là tiêu tốn tài nguyên của CPU. BootP và HTTP cũng là các giao thức không an toàn. Nếu các bạn sử dụng HTTP thì nên có access list đi kèm, hoặc chúng ta có thể tắt đi và sử dụng HTTPS. Identification Service cũng là một giao thức không an toàn, cho phép một người truy vấn TCP để nhận dạng. Hacker có thể truy cập thông tin cá nhân về người dùng. CDP thì rất là phổ biến trong hệ thống mạng để chúng ta có thể dễ dàng xây dựng topo. Tuy nhiên, nếu có một số lượng lớn các gói CDP được gửi ra thì có thể khiến router tiêu tốn nhiều bộ nhớ hơn. Các bạn có thể bật lại nếu cần. NTP là giao thức cực kỳ quan trọng mà các bạn nên cấu hình khi triển khai hệ thống. Tuy nhiên, nó lại là giao thức không an toàn và cũng dễ bị tấn công. Nên nếu cấu hình NTP thì các bạn nên cấu hình xác thực với MD5 và Access Group. Và sau đó thì tắt NTP trên các interface không cần thiết. Auto Secure sẽ disable NTP đi. Tuy nhiên, một số phiên bản OS thì mình thấy Cisco đã bỏ NTP trong Auto Secure đi. Suộc routing thì chỉ được sử dụng khi các bạn debug hoặc xử lý sự cố liên quan đến packet thôi, nên tính năng này nên tắt đi khi hệ thống hoạt động bình thường. Tiếp theo là disable các dịch vụ trên từng interface. Trên từng interface thì ICMP cũng rất dễ bị tấn công bằng cách khai thác các lỗ hổng bảo mật. ICMP unreachable là nguyên nhân của nhiều cuộc tấn công DOS dựa trên ICMP rồi. ICMP Mark Reply Message có thể cung cấp cho hacker biết subnet mark của các mạng LAN. Proxy ARP cũng là nguyên nhân của nhiều cuộc tấn công DOS rồi. Directed Broadcast là nguyên nhân tiềm ẩn của các cuộc tấn công smooth cho DOS. MOP thì mình thấy chả ai dùng. Tất cả các tính năng này sẽ được Auto Secure disable trên toàn bộ các cổng. Tiếp theo là các dịch vụ sẽ được enable ở Global. Các dịch vụ mã hóa mật khẩu thì tất nhiên chúng ta nên bật. Mặc dù các password bị mã hóa này khá dễ dàng để crack, tuy nhiên chúng ta sẽ tránh được nhiều trường hợp có thể lộ password. Các option liên quan đến TCP như TCP Keep Alive In và TCP Keep Alive Out sẽ đảm bảo các phiên TCP bị kết thúc bất thường sẽ bị xóa. Đối với các option liên quan đến việc truy cập vào router, nếu thiết bị của các bạn đang được quản lý bởi các ứng dụng Network Management, thì khi bật Auto Secure có thể gây gián đoạn kết nối với các phần mềm này. Phần này nó sẽ cho chúng ta cấu hình banner, password, telnet, SSH, AAA thôi. Đây là các thông số mà chúng ta cũng phải thiết lập ban đầu, nên các bạn có thể sử dụng Auto Secure để cấu hình nhanh được.
Phần lock thì AutoSKU sẽ bật một số tính năng liên quan đến lock như là số thứ tự, thời gian, sao chép vào bộ nhớ đệm, vân vân. Nói chung là lock thì rất là quan trọng trong tất cả các hệ thống. Các bạn nên bật lock trên tất cả các thiết bị. Đối với Forwarding Plane thì nó sẽ bật CEF lên. Đối với bản OS cũ từ rất lâu rồi thì có thể chưa dùng CEF, còn hiện tại thì CEF đã được enable mặc định rồi. Ngoài ra, nếu router của các bạn có license set và sử dụng firewall trên router thì AutoSKU sẽ cấu hình thêm các thông số liên quan đến bảo mật, kiểu như là các ngưỡng an toàn để tránh chúng ta bị tấn công gây cạn kiệt hệ thống. Ok, về lý thuyết và hiểu được ý nghĩa của các tính năng thì nó rất là dài, nhưng mà phần cấu hình thì cực kỳ đơn giản thôi. Trong mode XZ các bạn gõ lệnh AutoSKU là được. Nó sẽ có một vài option phía sau. Các option này cũng khác nhau giữa các phiên bản OS. Các bạn có thể bật full, bật trên từng phần như là Management Plane, Forwarding Plane đều được. Tùy chọn No Interact thì mọi thứ sẽ được tự động, còn full thì các bạn sẽ cần nhập một số thông số để cấu hình. Tùy nhu cầu thôi, mình sẽ bật full luôn. Full thì các bạn có thể chọn option full hoặc chỉ cần gõ AutoSKU đều được. Nó sẽ hỏi router của bạn có kết nối Internet không? Chọn Yes. Tiếp theo là số cổng WAN, mình chỉ có một cổng thôi. Nhập tên cổng kết nối Internet. Đây chính là các tính năng được enable hoặc disable để bảo vệ cho Management Plane như mình vừa đề cập. Phần tiếp theo bên dưới sẽ là cho phần login. Đầu tiên sẽ là cấu hình banner. Các bạn viết các nội dung bất kỳ vào giữa hai ký tự K là được. Phía trên này là một ví dụ mà Cisco đưa ra cho các bạn. Nhập Enable Secret Password. Nhập Enable Password. Cisco khuyến nghị các bạn nên sử dụng password này khác với Secret Password phía trên nhé. Tạo một user local. Sau đó router sẽ tự động cấu hình AAA, console, telnet, SSH, timeout, vân vân, tự động với tài khoản các bạn vừa tạo. Các thông số tiếp theo sẽ liên quan đến việc chặn khi có sự đăng nhập trái phép. Các bạn nhập theo policy của mình. Chặn khi phát hiện đăng nhập mình sẽ để 15. Số lần login lỗi là 3. Thời gian tối đa là 20. Phần SSH thì tùy các bạn thôi. Mình sẽ bật SSH trên router. Nhập hostname. Domain. Bên dưới này là các dịch vụ sẽ bị disable trên tất cả các cổng. Riêng cổng kết nối ra Internet sẽ được enable Unicast RPF. Phần CBAC Firewall này thì nếu các bạn có license set mới cấu hình được. Còn nếu chỉ có license base thì các bạn có thể bỏ qua phần này. Nếu không có license set thì các bạn chọn Yes thì khi mà chạy nó sẽ báo lỗi do các lệnh đó không có. Sau đó thì router sẽ hiển thị toàn bộ các lệnh sẽ được áp dụng cho running config ở đây, bao gồm cả các thông tin mà các bạn đã nhập vào. Rất là dài đúng không? Nếu không có AutoSKU mà chúng ta cấu hình bằng tay thì sẽ mất khá là nhiều thời gian. Chọn Yes để áp dụng cấu hình. Như vậy là xong. Các bạn có thể show running config để kiểm tra. Rất nhiều cấu hình đã được áp dụng trên router.
Các bạn cũng có thể xem lại các câu lệnh mà AutoSecure áp dụng trên thiết bị bằng lệnh show AutoSecure config. Như vậy, chỉ qua một câu lệnh đơn giản thì chúng ta đã có thể giảm thiểu rủi ro cho router và ngăn chặn được một số phương thức tấn công mạng vào router rồi. Trong trường hợp các bạn không muốn cấu hình toàn bộ, thì các bạn vẫn có thể lựa chọn một số option trong AutoSecure để cấu hình như là Login, hệ thống log và Management Plane. Đây đều là các tính năng mà các bạn nên cấu hình trong mọi hệ thống. Ok, như vậy chắc hẳn các bạn đã có thể sử dụng AutoSecure để bảo vệ các thiết bị router khỏi các cuộc tấn công mạng rồi. Nếu các bạn có bất kỳ góp ý hay là thắc mắc nào, hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi với nhau nhé. Và hãy like, share cũng như là subscribe để nhận thêm những video mới nhất từ CNTT Shop bạn nhé.